So playing inside to understand the game better. Câu hỏi của phóng viên là tại sao ở trong trận đấu là chỉ có một sự thay đổi người của đội Malaysia. Thì lần đầu tiên là tôi là tư cách là thuộc ban huấn luyện của Malaysia thì tôi xin chúc mừng được Việt Nam với một trận thắng 1-0 vào ngày hôm nay. Về phía đội Malaysia thì chúng tôi có những sắp xếp về mặt chiến thuật và về mặt sự tương quan giữa các cầu thủ. Chúng tôi đã có những cơ hội trước khung thành của đội tuyển Việt Nam. Chúng tôi cũng đã chơi tốt ở trong các đường chuyền và các đường lên bóng. Tuy nhiên thì có những cơ hội của chúng tôi đã không tận dụng được và đã không dẫn tới bàn thắng. Chúng tôi thừa nhận được là có một vài lỗi ở trong khâu phòng thủ và đồng thời các cơ hội để ghi bàn thắng cũng không có và chúng tôi cũng không tận dụng được các cơ hội cho nên đã không có bàn thắng của chúng tôi. Về mặt thay đổi người trên sân đấu thì tình hình của trận đấu thì nó căng thẳng do bên Việt Nam đã quá lấn át tình hình trận đấu nên chúng tôi cũng không thay đổi nhiều người làm. Câu hỏi tiếp theo. Câu hỏi tiếp theo. Looking at the result, 0-1, do you think we could have done better and expect a good result from here? Well, we are still the early stage of the competition. We came here, of course, for a week, then we can at least get a draw, good result already. But unfortunately, we lost. But we have another home match back again in next month. We'll go out for full point over there. Câu hỏi dành cho huấn luyện viên của Malaysia là trận đấu kết quả ngày hôm nay là 1-0 nghiêng phía đội tuyển Việt Nam. Thì ông cảm thấy được là màn trình diễn của đội tuyển như thế nào và đáng lẽ ra chúng ta có thể làm được tốt hơn hay không? Và câu trả lời của huấn luyện viên đội tuyển Malaysia là đây là khoảng thời gian đầu của vòng đấu của bảng đấu. Chúng ta đã đến đây và chúng ta đã cố gắng để chiến thắng. Tuy nhiên thì là cơ hội đã không đến với chúng ta và chúng ta đã không có thể mang lại được về chiến thắng và tôi và các cầu thủ luôn luôn hướng tới những cố gắng tốt nhất cho trận đấu lượt về ở Malaysia. Câu hỏi tiếp theo. Xin hỏi vì sao huấn luyện viên trưởng ban châu Âu không điều báo? Thông tin này tôi không thể trả lời trong buổi báo ngày hôm nay, tôi xin lỗi các bạn. Câu hỏi tiếp theo. To the coach, the question is, can you explain with the main referee? I can't answer this question actually because sometimes when the game is ended in a loss, it always happens. Sometimes it happens when the players don't ask listen to the referee. But hopefully next time we will see that the referee sorry Về nguyên nhân sâu xa của hiện tượng này thì tôi không thể trả lời được cho các bạn được. Lý do trận đấu đã kết thúc, tuy nhiên thì các cầu thủ có một số câu hỏi cần phải hỏi trọng tài và đã xảy ra tình trạng tranh cãi trên sân ngay sau khi tiếng còi đã cất lên và kết thúc trận đấu. Tuy nhiên trận đấu sắp tới ở lượt về ở Malaysia thì tôi cũng không mong hiện tượng này xảy ra. Chúng ta còn câu hỏi nào khác không? Malaysia cho thấy dường như họ đã cố đức với nước dân Việt Nam sau rất nhiều trận đấu gần đây. Có vẻ như hôm nay Malaysia vẫn bị bất ngờ về cách mà đang chơi. Thưa ông nghĩ sao? The question for the coach is, it seems to me that Malaysia has studied very well the playmaking and the play styles of the Vietnam national team, but somehow the team is still surprised at the Vietnam playing today. What do you think about this? Well, we anticipated the Vietnam style of play, a better play, or philosophy of play, and we did a lot of training towards the game. I think we contained them very well. I think we didn't have much chances to score goals. Only the first half they won. We had chances fighting from behind. And the second half actually we contained them very well throughout the game. Unfortunately, we didn't draw or win, and they had one chance and they scored the goal.
Thực sự là chúng tôi cũng có sự bất ngờ đối với lối chơi của đội tuyển Việt Nam hôm nay và xin dành lời khen cho đội tuyển Việt Nam. Chúng tôi đã chuẩn bị nhiều cho trận đấu này, chúng tôi đã luyện tập rất nhiều. Về hiệp 1 thì chúng tôi có nhiều cơ hội, tuy nhiên chúng tôi không tận dụng được và thay vào đó đội tuyển Việt Nam đã tận dụng được và có được 2 bàn thắng trong hiệp 1. Và về hiệp 2 chúng tôi đã dám chắc hơn, chúng tôi cầm bóng tốt hơn và chúng tôi có nhiều cơ hội nguy hiểm hơn. Tuy nhiên chúng tôi vẫn không thể giành được lợi thế. Và cuối cùng là đội tuyển Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc chiến thắng này. Sau 2 trận thua liên tiếp thì ông đánh giá như là cái cơ hội của Malaysia ở cái vòng loại thứ 2 của World Cup này. Và theo như ông đánh giá thì cái đội tuyển Indonesia khi mà thua Malaysia với đội tuyển Việt Nam ngày hôm nay, ông đánh giá là đội bóng nào có cơ hội để giành chiến thắng hơn? So after the 2 losses of the qualifying games of this group, can you make the remarks of the chances of Malaysia going forward? And you just had a win from the Indonesia. So can you compare the Indonesian roster with the Vietnamese roster? Can you make your remarks? And the Vietnam after playing 2 games against the 2 teams, can you compare the strengths? Every team they have their own philosophy of play, style of play, and the players of course make the difference. And play away. As well, when we play away at home, we almost play the same. And I think the chances are still open for all the teams. And the strength of all the teams almost the same. Somehow it goes in the coming matches. Theo ý kiến của tôi thì mỗi một đội chơi sau khi Malaysia đã thi đấu cùng là Indo Việt Nam thì mỗi một đội có một triết lý cho bóng riêng. Có nhân tố là chơi ở sân nhà và chơi ở sân khách. Tuy nhiên thì tôi đánh giá cao ngang cả hai đội bóng và họ đều có cơ hội để tiến đến vòng trong. Và bóng đá thì không có thể nói được gì trước, cho nên chúng ta phải sau trận đấu chúng ta mới có thể nói được gì đó. Chúng ta phải rất có phần nào với Malaysia đi. Thì bác đang chuẩn bị làm các bạn nhé. Mala, B-A-L-A, C-H, C-A-N, D-R-A-N. Thầy Bắc của chúng ta chuẩn bị vào nhé. Vừa rồi là huấn luyện viên của bên đội tuyển Malaysia. Đào đèn sợ quá nhỉ. Malay. Malay. Câu hỏi đầu tiên. Các chị có thể nói chuyện từ We commence the post-match conference, pre-press conference with the Vietnam head coach Park Hang-seo. Xin mời câu hỏi đầu tiên. Các chị có câu hỏi không? Đây. Mấy điểm ạ? Ở đây là rất đông các bạn nhé, nên là mạng nó kém chuyện bình thường. 오늘 먼저 홈에서 말레이시아에 정말로 최선을 다해준 선수들에게 감동적으로 감사하게 생각하고 있고. Trong này không có 4 người bạn ơi. Trong này chỉ có wifi đông phóng viên nên là đi nói chuyện. Đầu tiên thì tôi xin gửi lời cảm ơn về sự nỗ lực hết sức ngày hôm nay trong cái trận đấu gặp Malaysia, một cái trận đấu mà chúng ta gặp họ ở sân nhà. Với tư cách là huấn luyện viên trưởng, tôi cảm thấy tự hào được dẫn dắt những cầu thủ Việt Nam. 말레이시아는 뭐 스위스 때보다는 기아 선수가 몇 명이 새로 보강됐고 또 미드필더가 많이 보강된 것은 사실입니다. 그리고 또 말레이시아가
1차전 인도네시아 우리도 말레이시아를 대비해서 그래서 많은 노력을 했고 또 선수들이 하는 경기에 전술적인 임무에 잘 수행해서 대한민국과 좋은 결과를 Rõ ràng là Malaysia so với cái thời Suzuki Cup thì họ đã mạnh hơn rồi, họ có vài cầu thủ nhập tịch và cái tuyến tiền vệ của họ cũng tốt hơn rất là nhiều. So với lại cái trận đầu tiên mà gặp Indonesia thì tôi thấy rằng là họ đã thay khoảng 3 cầu thủ. Và rõ ràng ngày hôm nay thì Malaysia cũng đã phân tích chúng ta khá là nhiều. Thì mặc dù là các cầu thủ cũng như ban huấn luyện chúng tôi cũng là làm công tác phân tích họ. Về mặt chiến thuật thì ngày hôm nay tôi cũng thấy rằng là các cầu thủ chúng ta đã thực hiện đúng mặt chiến thuật, mặc dù chúng ta chỉ thắng có đúng 1-0 thôi. The question for Vietnam head coach Thắng is, what is your remarks on the game tonight? Some might say Malaysia are stronger than Vietnam before the game, but now we have beaten them. And the answer from the head coach is, thank you all to the reporters in the game. And now we have beat Malaysia in home turf and we have beaten them. I must say I'm very proud to lead the Vietnam national team. Compared to the previous seasons, Malaysia get more foreign players. They have better midfield players. On the match against Indonesia, and since after that, they replaced 3 players. On Vietnam, on our team, they studied us very well as well. But the tactics is very well, even though we have only beat them 1-0. So I am proud of them. Tôi có hai câu hỏi cho huấn luyện viên Park Hang-seo. Đầu tiên là ông đánh giá thế nào về trình diễn của những cầu thủ vừa từ châu Âu trở về như là Đoàn Văn Hậu hay là Công Phượng thay ra ở cuối buổi? 두 가지 질문을 하겠습니다. 첫 번째 질문은 홍콩과 관왕은 일단 국내 리그도 아니고 벨기에 네덜란드에서 우리보다 유럽 선진국에서 선수를 스카우트해갔습니다. 그렇다 보면 그 선수의 능력을 제가 더 평가하지 않아도 잘했다 생각하고 있고, 선수는 뭐 매 경기 다 잘할 수 없습니다. 없고 항상 그 경기에 팀 플레이를 잘 하고 선수들이 임무를 잘 수행하는 것가 중요한 것이, 경기를 혼자 잘하는 그런 플레이를 저는 원하지는 않습니다. 그래서 두 선수 다 오늘 제가 생각했던 만큼 선수들 임무도 잘 수행했고 잘했다고 생각합니다. Đối với trường hợp của Văn Hậu và Công Phượng thì chúng ta cũng biết là hai bạn đó thì không phải là thi đấu trong nước mà đang thi đấu ở Bỉ và Hà Lan. Bỉ và Hà Lan thì rõ ràng họ là những cái giải đấu mà có thể nói là có cái trình độ rất là cao. Thì cái việc mà họ được scout sang đó, họ được là tuyển chọn sang đó để thi đấu thì có thể nó cũng đã chứng minh cái năng lực của họ rồi. Chúng ta không cần nhận xét thêm. Đối với cầu thủ thì chúng ta cũng biết là không phải trận nào các cầu thủ, mọi cầu thủ đều có thể thi đấu tất cả mọi trận tốt được. Thì đối với cầu thủ thì chúng ta thực hiện tốt cái vai trò của họ trên sân cũng như là tham gia được vào tốt trong lối chơi đồng đội. Tôi nghĩ như thế đó là cái điều quan trọng. Nếu mà trên cái phương diện đó thì ngày hôm nay hai cầu thủ đó đã thực hiện đúng cái vai trò và nhiệm vụ của mình. Tôi đánh giá rằng họ chơi tốt. The question for the head coach is the performance of 2 players from Europe, which is Công Phượng and Văn Hậu. As you can see, Công Phượng and Văn Hậu, there are 2 players playing in the Belgium and the Netherlands, which are having high-ranked league. So that's proof that they are high-ranked players. They are there, so they're all good because they are playing with the top players in Europe. And as you can see, all players cannot play well every match, but they still, tonight, as I see, that they still follow my instructions, my tactics, and they're the team players, they cooperate well with their teammates. I can say that they played well tonight. 안은 전반전 끝나고 근육에 약간 문제가 있어서 교체했습니다. 뭐 지금 의무진에서는 큰 부상은 아니라고 이야기를 하고 있지만 일단 내일 지나봐야 한
이걸 알 수 있었던 것입니다. Đối với trường hợp của Tuấn Anh thì sau hiệp 1 thì bạn ấy bị chấn thương ở cái cơ đùi sau, thì về chẩn đoán của của ban y tế thì có cho biết rằng là đó không phải là một cái chấn thương lớn. Tuy nhiên là có lẽ chúng ta cũng phải chờ đến ngày mai nữa. On the Tonang's questions on his injury in the game. So after the first half, he shows to have a hamstring injury. The doctors on the field has confirmed that is not a serious injury, but we would have to wait until tomorrow to get the final conclusion. Bây giờ thì hết trận đấu rồi, chúng tôi mới dám hỏi là trong quãng thời gian rất là dài vừa qua, phóng viên Việt Nam chỉ được quay khởi động 15-20 phút đầu thôi. Vậy thì cuối cùng là cái điều gì xảy ra trong cuộc tập huấn? Ông đã chuẩn bị chiến thuật gì cho cái đội bóng? Ông có thể chia sẻ thẳng với chúng tôi chút được không? Bởi vì cả tuần qua tôi rất là có thông tin. 지금 경기가 끝났으니까 좀 바로 좀 솔직하게 질문하는데요. 사실은 그동안 베트남 팀이 훈련할 때 워밍업 5분만 공개해주고 나머지는 거의 다 공개 안 해주거든요. 과연 저희는 그럴 거기 때문에 정보에 대하여도 굉장히 많이 부족한 것이고 과연 그렇게 하는 이유가 무엇인지 좀 말씀드립니다. 미디어에 대해서는 충분히 정보나 알 권리가 있다고 생각하고 있습니다. 거기에 대한 정보를 충분히 또 대표팀도 그렇고 베트남 축구협회도 미디어의 관계는 굉장히 원활하게 소통이 잘 유지된다고 생각하고 있습니다. Tôi nghĩ thì đối với lại media, đối với báo chí thì tôi nghĩ là những các cái thông tin đó cũng đã là đầy đủ rồi, và cái mối quan hệ giữa đội tuyển chúng ta và cái thông tin giữa đội tuyển chúng ta cũng như là cái mối quan hệ giữa VFF với lại cái thông tin của VFF với lại báo chí, tôi nghĩ như thế cũng là như thế là hiện nay thì cũng là tốt và không có vấn đề gì. 저는 항상 그런 부분에서는 열려 있다고 생각하고 있습니다. 그렇지만 그게 너무 과열 시대가 되다 보면은 우리가 의도하지 않는 여러 가지 또 문제점이 또 나타납니다. 또 그리고 그 문제점이 선수들한테 팀에 또 문제점이 노출될 수도 있고 또 언론이 많이 훈련 중에 하다 보면 우리가 하고자 하는 훈련이 집중력이 생기지 않습니다. 그래서 그 부분은 좀 미디어들이 양해해 주시기 바라고 또 우리 베트남 축구협회와 저도 항상 미디어와 원만한 소통을 하기 위해서 노력하도록 하겠습니다. Đối với tôi thì đối với vấn đề về báo chí thì tôi nghĩ là tôi cũng là một người luôn luôn sẵn sàng cởi mở để gọi là trao đổi thông tin thôi. Tuy nhiên là chúng ta cũng biết là nhiều khi nếu như nó quá mức thì nó cũng sẽ gây ra những một số các vấn đề mà chúng ta không muốn, thậm chí là có những vấn đề nó có thể ảnh hưởng đến cái cầu thủ. Đặc biệt là trong cái quá trình luyện tập, tôi nghĩ là nếu như nó quá nhiều chẳng hạn thì nó sẽ cũng gây ảnh hưởng chung đến cái sự tập trung của các cầu thủ. Về điều này tôi rất mong muốn là báo chí và các báo chí cũng thông cảm với chúng tôi. Còn tôi cũng như liên đoàn luôn luôn mong muốn rằng là có những cuộc trao đổi đầy đủ với với báo chí và ngôn luận. Questions for the head coach. There are a few days ago, the press can only access to the warm-up sessions for like 15 and 20 minutes. Can you explain this? So I understand the media and the press, they want the information, but I see that the 15 to 20 minutes is sufficient. The team with the press and the BFF with the press, they have good relationships, and I see that they have get enough information, so there will be no problem cost. I understand that the press wanted to be open themselves to new info, but if it's too much, it will cause problem to the players, to the coach boards, and if too much, they will affect to the focus and the concentration of the players. And I hope that all the press and the reporters to understand. And for me and BFF, we always wanted the opportunity to talk and to trade information. 오늘 밤늦게까지 질문 다 받을 테니까 하십시오. Hôm nay các anh cứ hỏi hết đi, đến khuya cũng được, tôi nhận hết câu hỏi luôn. Ask all questions to midnight. I can answer them all.
Xin hỏi một câu là đã theo trận đấu nữa thì tiền đạo Việt Nam là không ghi bàn. Thì ông có nghĩ rằng vấn đề tiền đạo là một cái vấn đề lớn của tuyển Việt Nam không? 또 이번 경기에서도 베트남 스트라이커들이 골을 넣지 않았습니다. 과연 베트남 대표팀한테는 스트라이커 문제가 있을까요? 지금 보면 우리 스트라이커가 골을 못 넣었다고 해서 그 선수를 평가절하 해서는 안 됩니다. 평가절하해서는 안 됩니다. 지금 우리 팀에 있는 스트라이커는 베트남에서 제가 신뢰하는 공격수들이라 스트라이커라고 생각하고 있습니다. 뭐 골은 스트라이커가 넣을 수도 있고 수비수가 넣을 수도 있고 그걸 어떻게 만들어지는 과정이 더 중요하다 생각하기 때문에 평가절하해서는 안 되겠다 생각하고 있습니다. Tôi nghĩ là cái việc mà không phải cái việc mà các tiền đạo không ghi bàn mà chúng ta đánh giá thấp họ, tôi nghĩ là chúng ta không nên làm, chúng ta không nên đánh giá như thế. Tất cả những tiền đạo hiện nay có mặt ở đội tuyển Việt Nam đều là những tiền đạo mà tôi tin tưởng họ, và cái việc mà ghi bàn ấy, thì có thể là tiền đạo ghi bàn, tiền vệ ghi bàn, và thậm chí là hậu vệ cũng có thể ghi bàn được. Tôi nghĩ là cái quan trọng nhất đó là cái quá trình để làm thế nào để có cái bàn thắng. Chúng ta không nên đánh giá thấp các tiền đạo chỉ vì lý do đó. The question for the head coach is, the striker on tonight's match, they scored no goals. Is that a problem to our team? For me, I think the striker not scoring goals in games is not a serious problem. There are all the striker in the teams, which I believe very much. All players can score on the team. Midfield players and defenders, they can all score. The most important thing is that I care about is the process to create scores and create goals for our team. 그 질문을 나한테 하기 전에 베트남 리그에서 지금 공격수들이 몇 퍼센트가 스트라이커가 몇 퍼센트가 지금 외국 선수를 뛰고 있는지 그걸 좀 문제 제기를 해주는 게 더 무슨 해결 방법이라고 생각하고 있습니다. Tôi nghĩ là trước khi đặt câu hỏi đó với tôi thì có lẽ các anh thử nên đặt cái vấn đề đó là hiện nay ở Việt Nam thì có khoảng bao nhiêu tiền đạo nước ngoài đang chiếm giữ cái vị trí đá tiền đạo ở Việt Nam, và chúng ta nên đặt vấn đề đó, chúng ta giải quyết vấn đề đó thì nó tốt hơn đối với cái giải vô địch trong nước. 왜 미디어가 그런 부분에서는 이 제기를 하지 않습니까? Tôi cũng muốn hỏi các câu hỏi là tại sao các báo chí lại không đặt cái vấn đề về cái việc mà các tiền đạo nước ngoài đang thi đấu hiện nay quá nhiều như thế vậy? Trường hợp Tuấn Anh thầy trả lời rồi các bạn nhé. Tuấn Anh đang bị đau đùi sâu nhẹ thôi, nhưng mà ngày mai mới có kết quả. Why so many foreign strikers are playing in the league, not Vietnamese strikers? So I would like to ask back the questions to all the reporters and press. Tôi có một chút quan tâm đến tình sức khỏe của ông, có vẻ như là sau trận đấu ông mệt mỏi và khá căng thẳng, ông có chia sẻ với chẳng 그거에 감독님이 좀 피곤하신 것 같고 테스트도 받으신 것 같은데. 뭐 스트레스 다 받습니다. 근데 이기면 뭐 스트레스가 조금 해소 됩니다. Đúng là thì tôi cũng có căng thẳng, cũng có stress đấy, nhưng mà chiến thắng rồi thì nó cũng đỡ hơn. The question is, after the game, we all see you as a little bit tired. Can you explain? Yes, I did tired and stressed, but we get the win, so it doesn't matter. It's all good. 저보다 우리 선수들이 더 스트레스를 많이 받습니다. Có nghĩa là các cầu thủ tôi còn nhận nhiều stress hơn tôi nhiều. Phải hơn 10 năm rồi thì đội tuyển quốc gia Việt Nam chưa từng thắng Indonesia trong các trận đấu chính thức ở cấp độ đội tuyển. Ông cảm thấy áp lực trước trận đấu gặp Indo tại Bali sắp tới hay không, và với quãng thời gian ngắn giữa Malaysia và Indo cập nhật khoảng 5 ngày thì ban huấn luyện đã chuẩn bị như thế nào cho trận đấu tới? 최근 10년 동안 베트남 국가대표팀급에서는 인도네시아를 이긴 적이 없습니다. 그리고 현재 우리가 인도네시아를 만나야 되는 그 중요한 시간이 5일밖에 없거든요. 어떻게 준비하시는지요? 뭐 저는 이 앞에도 이야기했지만 앞에 전적은 별 생각하지 않습니다. 그리고 인도네시아는 선수 기획으로 소개시도 해보진 않았지만 제가 인도네시아 가서 직접 가서 경기를 받고 잘 준비하면 잘 준비할 것입니다. 그리고 우리가 내일 새벽에 일찍 3시, 5시 15분 경기로 가야 되는데 또 인도네시아도 좀 UAE 원정 경기가 있습니다. 그렇기 때문에 뭐 서로 5일밖에 기간 똑같지 않고 우리도 원정을 떠나야 되고
여기는 또 원정에서 여기 서로 와야 되기 때문에 뭐 중간에 비교도 똑같다고 생각하고 있습니다. Trước đây thì tôi cũng đã nói cái vấn đề này với các anh rồi, đó là gì, tôi không thường, tôi không quan tâm đến cái là những cái tỷ lệ đối đầu trước đây. Chúng ta cũng biết rằng là mặc dù là ở cái giải Suzuki Cup thì chúng ta cũng chưa gặp Indonesia, nhưng mà tôi cũng đã sang Indonesia để tôi xem họ thi đấu và Đang trả lời tôi nghĩ Indo là các bạn tôi ơi. sẽ chuẩn bị tốt nhất cho họ. Thì sáng ngày mai á, thì chúng tôi sẽ bay chuyến bay là 5:10 để sang Indonesia. Chúng ta sẽ sang Indonesia thi đấu, tuy nhiên là đội Indonesia thì ngày hôm nay họ cũng có một cái trận đấu ở sân khách và chúng ta biết rằng là họ và chúng ta đều có cái 5 ngày để chuẩn bị. Về cái việc mà cả chúng ta hay Indonesia thì thực ra cái việc mà đều là đi sân khách cả nếu mà tính về cái mặt cự ly, cho nên chúng tôi nghĩ là cái mệt mỏi cũng giống nhau. The question to the head coach is, it is more than 10 years we haven't been Indonesia on the national team level. Can you feel the pressure? And we only got 5 days for preparations. And how did you all prepare? And the answer from the head coach is, I've talked this before. I don't care about our statistics before the game and in history. Okay, so we didn't face Indonesia in the Suzuki Cup, in the previous Suzuki Cup, but I have seen them play here on their home turf. And tomorrow we will fly to Indonesia and we will prepare. Today Indonesia got an away games, but for 5 days for Indonesia, which is the time is so little, and I think the tiredness is all there, but I believe we will have the best result. Tôi muốn hỏi về cái quyết định mà thay Việt Phong vào ngày hôm nay ấy, thì nó giống cái cách mà ngày xưa ông tạo ra Phan Văn Đức ấy, thì ông nói gì về những quyết định của mình và nói gì về câu Việt Phong này? 오늘 기타를 콩을 도입하는 글에 대하여 좀 놀랍게 만들어 있었습니다. 콩을 사용하는 것은 옛날에 판반득을 사용하는 글이랑 똑같은 그런 입장 아닐까 생각합니다. 한반도하고 콩하고는 약간 스타일이 틀립니다. 틀리고 뭐 각자 선수가 가지고 있는 장점과 단점이 있기 때문에 뭐 일단 스타일이 분명히 틀리고 또 최대한 장점을 콩이가 가지고 있는 장점, 만들기가 가지고 있는 장점이 있기 때문에 그 부분을 최대한 활용할 생각을 하고 있고 또 제가 콩은 같이 있으면서 완벽하긴 않지만 좋은 장점을 많이 가지고 있는 선수라고 생각합니다. Phan Văn Đức và cả Việt Phong thì tôi nghĩ rằng là mỗi cầu thủ thì họ đều có một cái ưu điểm khác nhau, mỗi người đều có một cái thế mạnh khác nhau, và cái vấn đề của chúng ta là làm thế nào để phát huy được cái thế mạnh của các cầu thủ đó. Thì Việt Phong thì mới tham gia đội tuyển thì chúng tôi trong cái quá trình tập luyện thì tôi đánh giá là một cầu thủ tốt. Tuy nhiên là có thể nếu mà đạt đến trình độ của Phan Văn Đức thì chưa, nhưng tôi nghĩ là chắc chắn là một cầu thủ tiềm năng. The questions for him is that about the Viet Phong substitutions, as the same to the way he created Phan Van Đức before. And what do you think about this? To me, Phan Van Đức and Viet Phong, they are good players. They're both good players, and they have pros and cons. And it's our job to take advantage of their pros. And for me, I think Viet Phong is a new player who has joined the team. He's a good player, not capable to the level of Phan Van Đức, but he can still develop, and I believe he's going to be a very good player in the future. Xin được hỏi thầy một câu là rõ ràng là ngày hôm nay chúng ta có một cách rất là xứng đáng, các cầu thủ của chúng ta đã cố gắng hết sức, nhưng mà ngày hôm nay thì chúng ta nhìn thấy một vài và liệu thầy có nghĩ đến một cái cách chúng ta sẽ xoay tua cầu thủ không? Xin cảm ơn thầy. 분명히 오늘은 우리가 좀 값진 승리를 하긴 했었지만 이두분 선수의 체력 문제가 좀 보였습니다. 반허가 쥐가 나고 송황도 경기의 마지막에 좀 체력이 소모된 모습을 보여줬고요. 또 내일 또 바로 이동해야 되기 때문에 체력에 대한 좀 걱정할 수 있는지, 특히 인도네시아는 몸싸움을 적극적으로 하는 팀이기 때문에 그렇게 선수들을 다른 선수로 활용할 계획이 있을지. 알다시피 우리는 내일 아침에 또
호텔에서 새벽 3시 반에 출발해야 된다는 어려움이 있습니다. 정상적인 어떤 휴식지를 취하지 못하고 하는 어려움도 분명히 있습니다. 있지만은 어쩔 수 없는 일정이기 때문에 우리가 스스로 잘 극복해 생각을 하고 있고 부상이 아니고 일시적인 어떤 근육 변면이기 때문에 이런 부분은 5일간의 여유가 있기 때문에 충분히 우리 의무진에서 잘 조치할 것이고 또 우리 피지컬과 잘 상의해서 빨리 회복시키는 방법을 강구할 것입니다. Như các bạn biết là ngày mai thì sáng giờ 30, ngày mai thì 3 giờ 30 là chúng tôi đã phải xuất phát ở khách sạn. Nó không phải là vấn đề về chấn thương, đơn giản nó chỉ là một cái vấn đề mệt mỏi nào đó thôi. Bây giờ sắp tới chúng ta có khoảng 5 ngày. Tôi nghĩ là tôi sẽ bàn với lại bộ phận y tế cũng như là với các nhân huấn luyện viên về thể lực để làm thế nào có cái thể lực tốt cho cái trận đấu sắp tới. The question for him is that we played in this game tonight and we won, but I see some physical problems at the end of the game. We got Đoàn Văn Hậu who's got cramped, and Trọng Hoàng he's shown some signs of fatigue at the end of the game. So do you have any worry in front of Indonesia, who plays very aggressive, and do you have anything to change their bases? And at 4:30 we will leave at the hotel for Indonesia, and we don't have the other way. If the problems pops up, and we'll have to solve them right away. And the physical problem, well, it's not about the injury problem. It's just about the fatigue stations of the players. So I will contact the fitness coach and the medicals to solve this problem for us. 인도네시아 선수들이 계약 선수가 있기 때문에 체력이 큰 선수가 좀 있습니다. 그렇지만 우리 선수들도 몸싸움을 나가고 절대 몸싸움에 피해가는 스타일은 아닙니다. 우리도 몸싸움에는 정면승부. Tôi biết là đội tuyển Indonesia họ cũng có một vài cầu thủ nhập tịch cho nên là về cái thể hình của họ rất là tốt. Nhưng mà đối với chúng ta thì thực ra cầu thủ chúng ta cũng là những cầu thủ mà có sẵn sàng có thể tranh chấp tốt được. Chúng ta cũng không có cái gì về ngán ngại họ cả. Chúng ta cũng không phải là cái lối chơi cánh tranh chấp. I know in the Indonesian team they've now recently they've got a lot of foreign players. But for us, for the Vietnam team, we're not afraid of physical contact, and we're not afraid of playing aggressive to our opponent. Xin hỏi huấn luyện viên là nếu có một điều mà không hài lòng sau trận đấu này thì ông nghĩ là điều gì? 속속으로 중간 좀 한 점이 있다 그러면 어떤 것이 좀 있으신지 한 가지만 말씀해 주세요. 말도안이 올 못는 게 불만이 있었습니다. Tôi có không hài lòng là bạn Toàn bạn không bị bàn. The question is there something that you didn't feel good with the game tonight? And I feel that Văn Toàn, he didn't score any goal today. 농담입니다. Tôi nói đùa thôi nhá. I was just kidding. Thầy vui thì chúng ta phải 전반 초반에 조금 우리가 볼 점유율을 높였어야 되는데 볼 점유율이 이걸 전반 초반에 높이지 못한 부분이 조금 불만이지만 대체적으로 경기에 선수들이 가지고 있는 전술적 임무를 다 수행했기 때문에 점유율을 전반 초반에 조금 가지고 있는 게 조금 tôi cũng có cái điểm hơi không hài lòng một chút, đó là cái phần đầu trận ấy, nghĩa là cái phần đầu tiên của hiệp 1 thì đáng ra chúng ta phải cố gắng làm thế nào để giữ được cái bóng nhiều hơn, nhưng mà chúng ta đã không thực hiện được cái điều này. Chứ còn về mặt thực hiện cái nhiệm vụ và chiến thuật thì tôi nghĩ là tôi hài lòng với toàn đội. The first part of the game, I thought and I expected that we could have retained the ball more, but for the tactic part of the game, I am very good. I feel very good with the tactic that the players have carried out tonight. Chúng ta sẽ kết thúc phần họp báo đây. Cảm ơn anh. Thank you.
Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi nhé. Có ai để quên thử khóa ở cái này không? Không biết kiểm tra. Ông Trang Vu. Con Trang Vu để quên thử khóa. Khóa để quên thử khóa. Em vừa hay xin Anh ơi. Cái dây này làm